Bom nổ ở thủ đô của Croatia, tên từ Zagreb. Một tiếng nổ đã làm rung chuyển thủ đô Zagreb trong ngày hôm nay. Trái bom đã nổ tại quảng trường chính nằm trong trung tâm thủ đô vào lúc 2 giờ rưỡi sáng, không làm ai bị thương vì lúc bấy giờ quảng trường hoàn toàn không có người. Một nhân viên an ninh nói ông đã nghe tiếng nổ vào đúng 2 giờ 30 phút. Vài phút sau đó, hàng chục chiếc xe cảnh sát đã đổ tới hiện trường. Cảnh sát đã phong tỏa khu vực, tiến hành điều tra, nhưng chưa có tin tức gì được thông báo.